Kính chào quý vị và các bạn đã trở lại với Trung tâm Điện tử Tắm Hoa. Vâng, trên màn hình nhỏ của quý vị và các bạn đây là một cặp loa Nhật bãi xịn BK, có mã số là BK BS550. Đó là một dòng loa tăng lời, nó được trang bị một bát 20 và 2 tép. Thì hôm nay Trung tâm làm một video test phần karaoke. Vâng, Trung tâm sẽ test phần karaoke nghêu ngao trên một cặp loa tăng lời để cho quý vị và các anh em cùng thẩm âm với một cặp loa bãi xịn của Nhật Bản BS550. Vâng, thì một cặp loa bãi xịn này nó có giá là 3.500.000 đồng, đã bao ship toàn quốc cho quý vị và các anh em. Vâng, quý vị và các anh em nào có nhu cầu phối ghép thêm một cặp loa tăng lời BK BS550 xin hãy liên hệ cho Trung tâm Điện tử Tắm Hoa. Và trên 3 triệu đồng, 3.500.000 đồng, chúng ta đã sở hữu được một cặp loa bãi xịn của Nhật Bản. Và thì tôi xin giới thiệu thêm cho quý vị và các anh em, trước mặt quý vị và các anh em đây đó là một chiếc âm ly nhập khẩu nguyên chiếc từ Hàn Quốc. Đó là một chiếc âm ly Jaguar Pro 1506, được trang bị bắt Bluetooth. Vâng, chiếc âm ly được nhập khẩu từ hãng Qami. Vâng, đây là hãng Qami nhập khẩu từ Hàn Quốc. Jaguar Pro 1506 với dòng âm ly được sử dụng Bluetooth thì rất tiện lợi cho quý vị và các anh em hát karaoke và nghe nhạc mọi lúc mọi nơi. Và chiếc âm ly này có giá trên 8 triệu đồng một chút. Và một cặp loa tăng lời BK có giá 3.500.000 đồng, đã bao ship. Và quý vị và các bạn có nhu cầu xin hãy liên hệ cho Trung tâm Điện tử Tắm Hoa theo hai số máy 0918249265 và 0974637646. Trung tâm giao hàng toàn quốc. Còn đây là một chiếc điện thoại. Mà khi sử dụng Bluetooth thì chúng ta không cần phải kết nối bằng dây. Chào nhau thôi rồi vĩnh biệt người ơi, ngày buồn đã tới, nay giây phút tôi xa người, tình đã uối nhau, mình đã thôi nhau. Từ đây biết rồi đời tôi sẽ đi về đâu. Đường năm xưa giờ vắng lạnh chiều mưa, nơi nào đã hứa còn lưu giữ chi thêm thừa. Người thương ai rồi, người hết thương tôi, người đâu biết rằng lòng này tan nát. Tưởng ta bên đâu ai ngờ đâu đoạn cuối thương đau. Qua bao tháng ngày bơ vơ chốn này, em vui với ai rồi mà tôi đâu có hay. Oan khiến cho tôi là khi đã trao ai rồi, cả cuộc đời tôi giờ đây đổi lấy
riêng tôi sẽ tự tìm một nơi chôn cõi đời. Kỳ vọng bao nhiêu nào có được gì đâu, ngày càng níu kéo càng xuôi khiến thêm u sầu. Thì thôi tôi đành giải thoát cho tôi, để tôi không cười đừng cay đắng đôi bờ môi. Đường tình ta đi là đi vào biển đi, chẳng hề nghĩa đi vì đâu có yêu thương gì. Người đi qua rồi, người đã quên tôi, bỏ tôi đứng lại nấp nàng phương hương trong đời. Đừng nhìn nhau chi mà hoen đệ bờ, tình dù chưa phai không tránh được từ ni. Ai biết đôi mai sau bao giờ, ai biết đâu ngờ tình hai chúng ta nhẹ nào phôi hoa. Xót xa từng kỷ niệm đầy vơi, lòng mình muối san sao không mặn người ơi. Chẳng nước còn đây em đâu rồi, ngăn cách phương trời hận tình lòng ta chọn đời riêng mà. Xe xe hoa đưa em năm mơ ngang là đoàn xe ta, tiền hồn anh xa ngục tối đau thương, đồng hành đến trường điệp khúc yêu đương, chỉ còn cũng buồn não nùng cơn đau. Từng tiếng nồng người ơi, trời đầy hai đứa hôn cách biệt hai nơi, đau mắt rồi thôi dáng cười làm vui lòng người. Vậy mà chờ kiếp sau hẹn lại yêu nhau, đau mắt rồi thôi dáng cười làm vui lòng người. Vậy mà chờ kiếp sau hẹn lại yêu nhau.